dây an toàn. Dây an toàn của quý khách được cài như sau: ấn phần ngoài phẳng vào đầu khóa, thắt chặt bằng cách kéo đầu dây, mở bằng cách nhấc đầu khóa. Quý khách vui lòng cài dây an toàn khi đèn hiệu cài dây an toàn được bật sáng. Safety belt. Your safety belt is fastened like this. It is tightened by pulling the strap, unfastened by lifting this catch. Please fasten your safety belt whenever the fasten seatbelt sign is turned on. Mặt nạ dưỡng khí. Trong trường hợp mất áp suất, mặt nạ dưỡng khí sẽ tự động rơi xuống trước mặt quý khách từ hộc phía trên ghế ngồi và từ trên trần trong phòng vệ sinh. Để có dưỡng khí, kéo mạnh mặt nạ gần nhất đặt lên mũi và miệng, tròn dây qua đầu rồi thở bình thường, thắt chặt bằng cách kéo đầu dây. Nếu quý khách đi cùng em bé, hãy kéo mặt nạ cho mình trước rồi trợ giúp bé sau. Oxygen mask. In case of decompression, oxygen mask will automatically be released from the compartment above your head and from the ceiling in the lavatories. Pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth. Slip the headband around your head and breathe normally. Tighten it by pulling this strap. If you are travelling with a child, put on your mask first, then assist your child. Áo phao. Áo phao đặt bên trên ghế ngồi của quý khách. Trường hợp phải hạ cánh khẩn cấp trên nước, quý khách lấy áo bật lên qua đầu, vòng dây qua eo, cài khóa và thắt chặt. Áo phao không được làm vòng trong khoang máy bay. Ngay tại cửa thoát hiểm, quý khách làm vòng áo phao bằng cách giật thẻ đỏ hoặc thổi vào hai miệng van. Trên áo phao có một đèn để lôi cuốn sự chú ý trong trường hợp cứu nạn. Quý khách lưu ý không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có thông báo của tiếp viên. Life vest. Your life vest is located under your seat. To use it, slip it over your head like this. Bring the strap to the front and fasten the clips. Tighten by pulling the strap. Do not inflate the life vest in the aircraft. At the exits, you should only inflate the life vest by pulling down firmly on the red tags. It has two mouthpieces for further inflation and a light for attracting attention. Unless instructed by the cabin crew, passengers are requested not to move the life vest from its location. Bản hướng dẫn an toàn bay. Để hiểu rõ hơn, quý khách vui lòng đọc bản hướng dẫn an toàn trong túi ghế phía trước. Safety instruction card. Please read the safety instruction card in the seat pocket for further information. Xin cảm ơn sự chú ý của quý khách. Thank you for your attention. Thưa quý khách, máy bay sẽ cất cánh trong vài phút tới đây. Quý khách vui lòng gập bàn ăn phía trước, dựng thẳng lưng ghế, mở cánh chắn cửa sổ, hạ tay ghế và cài dây an toàn. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we will be taking off shortly. Please check that your seatbelt is fastened, seat back upright, window shade is open, and tray table is stowed. Thank you. Con ơi, mở tấm chắn cửa sổ lên nhé, chứ đừng có bắn là bay lên thì kéo xuống lại xong. Cho nên cài dây cho bé mình chỉ nghĩ là Máy bay chuẩn bị cất cánh này nha, 6 giờ rưỡi bay. Bay tới Hà Nội là 2 tiếng là 8 giờ rưỡi. Lấy hành lý chắc 9 giờ. Đây là nhà bắt đầu cất cánh này nha, máy bay cất cánh rồi. sớm máy bay cất cánh sớm. Mình ngồi trong này không có quay được mây gì.